Có một lỗi rất nhiều bác gặp khi dâm cành, đó là thấy cành đã bợt mầm, ra lá non xanh mướt, liền tưởng cây đã sống. Nhưng vài ngày sau, lá bắt đầu rũ xuống, gốc cành chuyển màu đen, nước trong ly đục dần, rồi cả cành héo khô hoặc thối nhũng. Lúc đó nhiều bác nghĩ cây này khó dâm, hoặc mình không có tay trồng cây. Nhưng thực ra chưa chắc, vì trong dâm cành, ra lá chưa có nghĩa là sống. Có những cành chỉ đang dùng phần dinh dưỡng còn tích trong thân để cố bật mầm. Nhìn bên ngoài thì tưởng cây đã bén, nhưng bên dưới lại chưa hề có rễ. Mà muốn cành dâm sống thật, thứ quan trọng nhất không phải là lá, mà là rễ. Chỉ khi rễ mới mọc ra, cành mới hút được nước, hút được chất, rồi mới có thể trở thành một cây con khỏe mạnh. Vì vậy, cô bà rất thích cho cành dâm ra rễ trong nước trước, sau đó mới chuyển sang đất. Cách này dễ quan sát, dễ kiểm tra và đặc biệt phù hợp với những bác trồng cây ở ban công, sân thượng, vườn nhỏ hay chỉ có vài chậu cây trước nhà. Hôm nay, cô ba sẽ chia sẻ với các bác 16 mẹo dâm cành thủy canh giúp cành nhanh ra rễ, ít bị thối đen và khi chuyển sang đất cũng dễ sống hơn. Những mẹo này không hề phức tạp, nhưng chỉ cần sai một vài chi tiết nhỏ như chọn sai mùa, lấy cành quá non, dùng kéo bẩn, đổ nước quá cao hoặc bón phân quá sớm thì cành rất dễ sống nhả rồi chết. Bác nào từng dâm hoa hồng, hoa giấy, sống đời, bạc hà, húng quế, trầu bà mà cứ bị ra lá rồi héo thì nhớ xem kỹ đến cuối video, vì mẹo cuối cùng, chuyển cành từ nước sang đất, chính là bước rất nhiều người làm sai nhất. Rồi, mình bắt đầu ngay nhé! Mẹo số 1 là chọn đúng mùa để dâm cành. Nghe thì đơn giản, nhưng đây là bước quyết định rất nhiều đến tỷ lệ sống của cành dâm. Thông thường, mùa xuân và mùa thu là hai thời điểm rất thích hợp để dâm cành. Lúc này thời tiết không quá nóng, cũng không quá lạnh. Độ ẩm trong không khí vừa phải, cây mẹ đang trong giai đoạn sinh trưởng tốt, nên cành sau khi cắt ra cũng có sức sống mạnh hơn. Ở Việt Nam mình, mỗi vùng cần chỉnh một chút, miền Bắc có thể tranh thủ mùa xuân và mùa thu, rất hợp để dâm hoa hồng, hoa giấy, sống đời, dâm bụt, trầu bà hoặc một số cây cảnh trong vườn. Miền Nam thời tiết ấm quanh năm, nhiều loại cây có thể dâm gần như liên tục, nhưng nên tránh những ngày mưa dầm quá lâu, vì độ ẩm cao quá, cành rất dễ bị thối gốc. Còn miền Trung thì nên tránh những đợt nắng gắt, gió khô, vì cành chưa có rễ mà gặp nắng nóng quá mạnh thì rất nhanh mất nước. Các bác để ý chỗ này nhé, dâm cành không phải cứ thích lúc nào là cắt lúc đó. Mỗi loại cây có một nhịp sinh trưởng riêng. Hoa hồng nên dâm lúc trời mát, tránh nắng hè gay gắt. Hoa giấy nên chọn lúc thời tiết ấm, có nắng nhẹ nhưng không quá khô. Cây sống đời thì dễ hơn, nhiều thời điểm trong năm vẫn dâm được. Bạc hà, húng quế, trầu bà, rau thơm thì chỉ cần cành khỏe và môi trường đủ ẩm là rất nhanh ra rễ. Nói ngắn gọn, dâm cành phải thuận theo nhịp sống của cây, chọn đúng mùa, đúng thời điểm là mình đã tăng cơ hội thành công lên rất nhiều rồi. Mẹo số 2 là trước khi lấy cành dâm, các bác nên tạm ngưng bón phân đạm. Nhiều bác thấy cây mẹ đang xanh đọt non ra liên tục, liền nghĩ lúc đó cắt cành đem dâm là tốt nhất, nhưng thật ra chưa chắc. Đạm giúp cây phát triển thân lá rất mạnh. Nếu cây mẹ vừa được bón nhiều phân đạm, cành lấy ra thường có xu hướng ham ra lá, ham bật đọt, nhưng lại chậm ra rễ. Mà trong dâm cành, mình cần rễ trước. Đây mới là điểm quan trọng. Lá ra quá sớm chưa chắc đã tốt, vì lá càng nhiều, cành càng mất nước nhanh, trong khi bên dưới chưa có rễ để hút nước bù lại. Thế nên mới có chuyện cành nhìn rất xanh, lá non đã bật ra, nhưng vài ngày sau lại rũ xuống và chết. Nếu các bác chủ động lấy cành từ cây nhà mình, tốt nhất nên ngưng các loại phân thúc lá khoảng 10 đến 15 ngày trước khi cắt.
Ví dụ như phân đạm, phân cá pha loãng, nước đậu, phân bánh dầu hoặc những loại phân chuyên kích đọt, kích lá. Không phải là bỏ mặc cây, mình vẫn tưới nước bình thường, vẫn giữ cho cây mẹ khỏe. Chỉ là không thúc cho cây ra đọt quá mạnh ngay trước khi lấy cành. Làm vậy, cành sẽ bớt ham lá hơn và có điều kiện tập trung ra rễ tốt hơn. Mẹo số 3 là trước khi cắt cành nên tưới nước thật đẫm cho cây mẹ. Chỉ ngưng phân thôi vẫn chưa đủ. Cành dâm muốn khỏe thì lúc cắt ra nó phải đang trong trạng thái căng nước, tươi và không bị héo. Tốt nhất là chiều hôm trước các bác tưới đẫm cho cây mẹ. Sáng hôm sau khi trời còn mát, mình bắt đầu cắt cành. Lúc này cành sẽ tươi hơn, giữ nước tốt hơn và ít bị rũ ngay sau khi cắt. Đặc biệt với những cây như hoa hồng, hoa giấy, dâm bụt, húng quế, bạc hà, tía tô, rau răm. Nếu cành bị héo ngay từ đầu thì tỷ lệ ra rễ sẽ giảm đi rất nhiều. Cô bà không khuyên các bác cắt cành vào giữa trưa nắng, nhất là trên sân thượng, ban công hướng Tây hoặc nơi gió khô. Cành chưa có rễ, giống như người chưa có chân đứng vững. Mình phải cho nó khởi đầu trong trạng thái khỏe nhất có thể. Mẹo này nhỏ thôi, nhưng nó giúp cành đỡ mất sức rất nhiều trong những ngày đầu chờ ra rễ. Mẹo số 4 là chọn cành khỏe, không sâu bệnh. Muốn có cây con khỏe, trước hết cành đêm dâm phải khỏe. Đừng lấy cành từ cây đang bị rệp sáp, nấm trắng, đốm lá, vàng lá, thối gốc hoặc mới bị mưa dập. Cũng đừng chọn cành bị mềm nhũn, cành quá mảnh, cành mọc trong góc tối lâu ngày. Trên cùng một cây, các bác nên ưu tiên những cành mọc ở phía ngoài tán, nhận được ánh sáng tốt, thân chắc, mắt lá rõ. Mắt lá rất quan trọng, vì đó là nơi cây có thể bật mầm và cũng là vùng dễ hình thành rễ mới. Còn chọn cành non hay cành già thì phải tùy loại cây. Với húng quế, bạc hà, tía tô, rau thơm nên chọn cành bánh tẻ, tức là cành không quá non cũng không quá già. Với hoa hồng, hoa giấy, nguyệt quế, dâm bụt nên chọn cành đã hơi cứng cáp, không chọn đọt quá mềm. Với sống đời, cúc, trầu bà, một số cây thân mềm, phần ngọn khỏe, lại rất dễ bén rễ. Làm nhiều rồi, các bác sẽ có kinh nghiệm nhìn cành. Nhưng nếu mới bắt đầu, cứ nhớ một câu đơn giản: cành khỏe, sạch bệnh, mắt rõ, không dập nát thì mới đáng để dâm. Cành yếu từ đầu thì đừng tiếc. Mẹo số 5 là xử lý vết cắt đúng cách. Cành dâm bị thối gốc không phải lúc nào cũng do thiếu thuốc kích rễ. Rất nhiều khi là do vết cắt bị bẩn hoặc bị dập. Trước khi cắt cành, các bác nên làm sạch kéo, dao hoặc lưỡi lam. Có thể lau bằng cồn, oxy già hoặc rửa sạch rồi tráng nước sôi, sau đó lau khô. Đừng dùng kéo cuồng, vì kéo cuồng sẽ làm dập thân. Mà thân bị dập thì vết thương lâu lành, dễ nhiễm khuẩn, dễ chuyển đen. Khi cắt, đầu trên của cành nên cắt ngang. Cắt ngang giúp vết thương nhỏ hơn, dễ khô hơn, hạn chế mất nước. Còn phần gốc dưới, nơi mình muốn cây ra rễ, nên cắt xéo khoảng 45 độ. Cắt xéo giúp tăng diện tích tiếp xúc với nước, vùng có khả năng ra rễ cũng rộng hơn. Và còn một lợi ích nữa là giúp mình không bị nhầm đầu trên, đầu dưới. Nhiều bác cắt xong mấy đoạn cành nhìn giống nhau quá, rồi cắm ngược cành lúc nào không biết. Cắm ngược thì cây rất khó ra rễ. Cho nên nhớ kỹ, trên cắt ngang, dưới cắt xéo, dao kéo phải sạch và sắc. Mẹo số 6 là giữ cành dâm dài vừa phải. Đừng tham cành quá dài. Nhiều bác nghĩ cành dài thì khỏe, nhiều mắt thì dễ sống, nhưng cành dài quá lại cần nhiều nước để nuôi phần thân lá phía trên, trong khi bên dưới chưa có rễ, khả năng hút nước rất yếu. Với đa số cây vườn nhà, cành dâm dài khoảng 10 đến 15 cm là vừa, hoặc các bác chỉ cần giữ trên mỗi cành khoảng 2 đến 3 mắt lá. Đó là mức khá an toàn cho người mới làm. Với những cây thân mềm như bạc hà, húng quế, tía tô, trầu bà, cành có thể ngắn hơn một chút.
Với cây thân gỗ như hoa hồng, hoa giấy, dâm bụt, nguyệt quế, cành có thể chắc hơn, nhưng vẫn không nên để quá dài. Cành vừa phải thì cây đỡ mất sức. Mình cũng dễ kiểm soát mực nước hơn. Mẹo này nghe nhỏ, nhưng nếu cành quá dài, lá quá nhiều, cây chưa ra rễ đã héo là chuyện rất thường gặp. Mẹo số 7 là tỉa bớt lá trước khi ngâm nước. Cành dâm chưa có rễ mà giữ quá nhiều lá thì rất dễ héo, vì lá sẽ thoát hơi nước liên tục, trong khi gốc chưa có rễ để hút nước bù lại. Các bác nên bỏ hết những lá nằm ở phần dưới của cành, đặc biệt là những lá có khả năng bị ngập trong nước. Lá mà ngâm trong nước sẽ mục rất nhanh, nước sẽ bị bẩn, gốc cành dễ bị nhớt rồi chuyển đen. Phần lá phía trên chỉ nên giữ lại một ít. Với những cây có lá to như hoa hồng, dâm bụt, một số cây cảnh có thể cắt bớt một nửa lá. Làm vậy để giảm thoát hơi nước. Các bác đừng tiếc vài cái lá. Mục tiêu lúc này không phải làm cành nhìn đẹp, mà lại giúp cành giữ sức để ra rễ. Cành ít lá hơn nhưng ra rễ được thì sau này nó sẽ mọc lại rất nhanh. Mẹo số 8 là bình dâm phải sạch. Có bác dâm cành bị đen gốc, thối gốc, cứ nghĩ do cây khó dâm, nhưng thật ra nguyên nhân lại nằm ở cái bình. Bình bẩn, chai còn cặn nước ngọt, ly còn nhớt, hũ cũ chưa rửa kỹ. Tất cả đều có thể làm nước nhanh hỏng. Khi cành vừa bị cắt ra, vết cắt rất nhạy cảm. Nếu mình đặt nó vào một môi trường bẩn, cành rất dễ nhiễm khuẩn. Các bác có thể dùng ly thủy tinh, chai nhựa trong, hũ gia vị cũ, lọ nhỏ đều được. Miễn là rửa thật sạch. Nếu cẩn thận hơn, có thể tráng nước sôi rồi để nguội. Cô ba khuyên nên dùng bình trong suốt, vì bình trong giúp mình quan sát rất dễ. Nước có đục không? Gốc cành có đen không? Rễ đã nhú chưa? Có vấn đề là mình phát hiện sớm để xử lý. Đối với người mới, bình trong suốt là lựa chọn rất tốt, vừa dễ theo dõi, vừa đỡ phải rút cành ra kiểm tra quá nhiều. Mẹo số 9 là chuẩn bị nước dâm và kích rễ đúng cách. Nước dùng để dâm cành nên là nước sạch. Nếu dùng nước máy, các bác nên hứng ra để qua đêm rồi mới dùng. Nếu dùng nước mưa, phải là nước mưa sạch, không lấy nước chảy qua mái tôn bẩn, máng xối hoặc thùng chứa lâu ngày. Nước giếng nếu bị phèn, bị mặn hoặc có mùi lạ thì không nên dùng trực tiếp. Trong quá trình dâm, khoảng 2 đến 3 ngày nên thay nước một lần. Nếu trời nóng, nước nhanh đục thì thay sớm hơn. Muốn cành nhanh ra rễ hơn, các bác có thể dùng thêm một ít chất kích rễ. Bột kích rễ hoặc dung dịch kích rễ ngoài tiệm cây cảnh đều được, nhưng phải pha đúng liều hướng dẫn. Đừng nghĩ pha đặc hơn thì rễ ra nhanh hơn. Không phải vậy. Pha quá đặc đôi khi còn làm cành bị sốc hoặc làm vết cắt dễ hỏng. Một số người cũng dùng cách dân gian như nước ngâm cành liễu non hoặc dùng một lượng rất nhỏ aspirin. Nhưng các bác nhớ, những thứ này chỉ là hỗ trợ. Cái chính vẫn là cành khỏe, bình sạch, nước sạch, ánh sáng phù hợp và mực nước đúng. Với những cây dễ như bạc hà, húng quế, trầu bà, rau thơm, nhiều khi chỉ cần nước sạch là đã ra rễ. Với cây khó hơn như hoa hồng, hoa giấy, nguyệt quế, dùng thêm kích rễ sẽ có lợi hơn. Mẹo số 10 là giữ mực nước vừa đủ. Đây là lỗi rất nhiều người mắc. Cắm cành vào bình rồi đổ nước thật đầy, tưởng rằng nhiều nước thì cành sẽ khỏe hơn. Nhưng thật ra không cần. Phần dễ ra rễ thường nằm ở đoạn gốc cành, khoảng 3 đến 5 cm từ dưới lên. Mình chỉ cần để mực nước ngập qua vùng đó là đủ, không cần ngâm quá sâu. Ngâm quá sâu khiến phần thân bị bí, thiếu oxy, dễ chuyển đen và thối. Đặc biệt, không để lá nằm dưới nước. Lá ngâm trong nước sẽ mục, làm bẩn nước rồi kéo theo thối cành. Nếu bình cao quá hoặc miệng bình rộng khiến cành bị nghiêng, các bác có thể dùng miếng xốp sạch, miếng bìa khoét lỗ hoặc khăn sạch
để cố định nhẹ ở miệng bình. Mục tiêu là giữ cành đứng yên, phần gốc ngập nước vừa đủ, còn phần trên vẫn thoáng. Mẹo này nhỏ thôi, nhưng nó là lý do khiến rất nhiều cành dâm bị thối trước khi kịp ra rễ. Mẹo số 11 là tăng oxy cho nước. Cành dâm trong nước cũng cần oxy. Trong quá trình hình thành rễ, cành sẽ tiêu hao lượng oxy hòa tan trong nước. Nếu nước đứng yên quá lâu, thiếu oxy, cành có thể ra rễ chậm, thậm chí gốc cành dễ bị thối. Cách làm rất đơn giản. Mỗi ngày, các bác có thể khuấy nhẹ nước một lần, hoặc khi thay nước, rót nước mới từ từ để nước có thêm oxy. Không cần dùng máy sục khí, chỉ cần đừng để bình nước tù đọng quá lâu. Nếu cành chưa ra rễ, thao tác khá dễ, nhưng nếu rễ non đã mọc rồi, phải làm thật nhẹ tay. Rễ mới trắng, mềm, nhìn rất thích, nhưng cũng rất dễ gãy. Có những cành không chết vì thiếu thuốc, mà chết vì nước quá tù, quá bẩn, thiếu oxy. Cho nên, mẹo số 11 này các bác đừng bỏ qua. Mẹo số 12 là đặt bình ở nơi có ánh sáng tán xạ. Trước khi cành ra rễ, không nên đặt bình dâm dưới nắng trực tiếp. Vì cành chưa có rễ, khả năng hút nước rất yếu. Nếu gặp nắng gắt, lá sẽ mất nước nhanh hơn khả năng cành hút vào. Kết quả là cành héo, lá rũ, gốc yếu đi. Nhất là ở ban công hướng Tây, sân thượng hoặc nơi nắng chiếu qua kính. Cái ly nước có thể nóng lên rất nhanh, nhưng cũng không nên đặt bình trong góc tối hoàn toàn. Cành vẫn cần một chút ánh sáng để duy trì sự sống. Tốt nhất là đặt ở nơi có ánh sáng tán xạ, ví dụ gần cửa sổ, dưới mái hiên, ban công có lưới che hoặc nơi có nắng sáng nhẹ, vừa có ánh sáng vừa thoáng gió, lại không bị nắng làm nóng bình nước. Đó là vị trí rất tốt cho cành dâm ra rễ. Mẹo số 13 là chưa ra rễ thì đừng bón dinh dưỡng. Nhiều bác hay hỏi cô ba rằng, cành ngâm trong nước như vậy có cần cho phân không? Câu trả lời là trước khi ra rễ thì chưa cần, vì lúc này cành chưa có rễ để hấp thụ phân bón như cây bình thường. Nếu mình cho phân quá sớm, nhất là nước vo gạo, phân cá, dịch chuối, phân hữu cơ, nước đậu, thì nước rất dễ lên men, bốc mùi, sinh vi khuẩn. Kết quả là cành chưa kịp ra rễ đã thối gốc. Trong giai đoạn đầu, điều cành cần nhất là nước sạch, oxy, ánh sáng nhẹ và độ ẩm phù hợp, không phải phân. Khi thấy rễ đã bắt đầu mọc, có vài rễ trắng khỏe, nếu muốn bổ sung dinh dưỡng thì chỉ nên dùng dung dịch thật loãng. Nhưng với người mới, cô ba khuyên chưa cần vội, cứ để cành ra rễ ổn rồi chuyển sang đất. Sau khi cây hồi lại, bắt đầu ra lá mới, lúc đó mình bón phân nhẹ cũng chưa muộn. Mẹo số 14 là giữ độ ẩm phù hợp. Trong thời gian chờ ra rễ, cành dâm cần độ ẩm tương đối cao. Nếu không khí quá khô, lá sẽ mất nước nhanh và dễ rũ xuống. Các bác có thể dùng một túi ni lông trong trùm nhẹ lên phần cành và miệng bình để giữ ẩm. Cách này khá hữu ích với những ngày hanh khô hoặc nhà có gió quạt, điều hòa làm không khí khô, nhưng nhớ mở hé cho thoáng. Đừng bọc kín mít vì bí quá sẽ dễ sinh nấm, động hơi nước và làm cành yếu đi. Ở miền Bắc, những ngày hanh khô, mẹo này rất đáng dùng, nhưng ở miền Nam mùa mưa, độ ẩm đã cao sẵn, nhiều khi không cần trùm túi. Lúc đó, quan trọng hơn là để nơi thoáng và thay nước sạch đều. Các bác nhớ nhé, cành dâm cần ẩm nhưng không thích bí. Ẩm vừa đủ thì cành giữ được nước, bí quá thì cành lại dễ bệnh. Mẹo số 15 là giữ nhiệt độ phù hợp và kiên nhẫn chờ rễ. Nhiều loại cành dâm ra rễ tốt nhất trong khoảng thời tiết mát ấm, không quá nóng, không quá lạnh. Nếu trời quá nóng, nước trong bình dễ bị ấm lên, cành mất nước nhanh, gốc dễ thối. Nếu trời quá lạnh, cây chậm hoạt động, thời gian ra rễ sẽ kéo dài hơn. Ở Việt Nam, vấn đề thường gặp nhất là quá nóng, nhất là sân thượng, ban công hướng Tây hoặc nơi nắng chiếu trực tiếp vào bình nước. Vì vậy, trời nóng thì phải che nắng, đặt nơi mát sáng.
Trời lạnh thì đặt nơi ấm hơn, tránh gió lùa. Về thời gian, nếu xử lý đúng và cành khỏe, nhiều loại cây có thể ra rễ sau khoảng 15 đến 30 ngày, nhưng không phải cây nào cũng giống nhau. Bạc hà, húng quế, trầu bà sống đời thường ra rễ khá nhanh. Hoa hồng, hoa giấy, nguyệt quế, nho hoặc một số cây thân gỗ có thể cần thời gian lâu hơn. Vì vậy, nếu thấy cành chưa ra rễ ngay, các bác đừng vội bỏ, miễn là gốc cành chưa thối, nước không hôi, cành vẫn còn tươi thì vẫn còn hy vọng. Có khi mình tưởng nó đứng yên, nhưng bên trong cành đang âm thầm chuẩn bị ra rễ. Giâm cành cũng cần kiên nhẫn. Đừng hôm nay cắm, vài ngày sau chưa thấy gì đã lôi ra kiểm tra liên tục. Càng động nhiều, cành càng dễ tổn thương. Mẹo số 16 là chuyển sang đất đúng lúc. Đây là bước cuối cùng và cũng là bước rất nhiều người làm sai. Thấy rễ vừa nhú một chút đã đem trồng ngay xuống đất. Cây chưa kịp thích nghi, rễ còn yếu, gặp đất khô hoặc nắng gắt là héo. Nhưng nếu để quá lâu trong nước, rễ mọc dài, quấn vào nhau, khi đem ra trồng lại rất dễ gãy. Thời điểm phù hợp là khi cành đã có khoảng 4 đến 5 rễ khỏe, mỗi rễ dài chừng 2 đến 3 cm. Lúc đó có thể chuyển sang đất. Đất trồng ban đầu không nên quá nhiều phân. Đây là điều các bác phải nhớ tỉ. Cây mới ra rễ còn rất yếu. Nếu mình trộn quá nhiều phân hữu cơ, phân gà, phân bò, phân trùng quế đậm đặc, rễ non có thể bị xót. Nếu phân chưa hoai kỹ, còn dễ mang nấm khuẩn làm cây bị thối. Vì vậy, lúc mới chuyển cành từ nước sang đất, chỉ cần đất sạch, tơi xốp, thoát nước tốt. Khi trồng, các bác tạo lỗ trước trong đất, đặt rễ xuống nhẹ nhàng, lấp đất vừa đủ. Sau đó tưới nhẹ để đất ôm vào rễ. Trồng xong, để cây ở nơi mát sáng vài ngày. Đừng đem ra nắng ngay. Khi thấy cây đứng lại, lá không rũ, bắt đầu ra mầm mới, lúc đó mới cho cây ăn nắng dần. Sau một thời gian cây khỏe hơn, mình mới bón phân nhẹ. Nhiều bác giâm cành thành công ở bước ra rễ, nhưng lại mất cây ở bước chuyển đất. Cho nên, mẹo số 16 này rất quan trọng. Rễ đã ra rồi, mình vẫn phải nhẹ tay. Chỉ cần làm đúng từng bước nhỏ này, các bác sẽ hạn chế được rất nhiều lỗi như cành ra lá rồi chết, gốc bị đen, nước bị đục hoặc chuyển sang đất xong cây lại héo. Một cành nhỏ nếu biết chăm đúng cách, hoàn toàn có thể trở thành một cây mới. Đó cũng là cái vui của làm vườn tại nhà. Mình không cần lúc nào cũng đi mua cây giống. Nhiều khi chỉ từ một nhánh hồng, một cành hoa giấy, một đoạn bạc hà, một nhánh húng quế hay một cành sống đời, mình đã có thể nhân thêm cây cho góc vườn của mình rồi. Nếu các bác từng giâm cành mà bị thối gốc hoặc ra lá rồi lại chết, hãy bình luận bên dưới cho cô ba biết đó là cây gì. Cô ba sẽ đọc, và nếu nhiều bác cùng gặp một lỗi, mình sẽ làm tiếp video hướng dẫn chi tiết hơn. Nếu thấy video này hữu ích, các bác nhớ đăng ký kênh Cô Ba Garden để cùng học thêm nhiều mẹo trồng cây đơn giản, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc các bác giâm cành lần nào cũng ra rễ trắng khỏe. Mình gặp lại ở video sau nhé!